Chào mừng các bạn đến với channel SVN Sentai. Video hôm nay, hãy cùng mình tìm hiểu về tổng hợp toàn bộ các thiết bị biến thân tính từ series từ 32 Engine Sentai Go Onger đến series từ 37 Yuden Sentai Kyryuger. Nào chúng ta cùng bắt đầu. Đầu tiên là series Engine Sentai Go Onger, gồm có 3 thiết bị biến thân. Thiết bị biến thân thứ nhất là Transformation Cellular Go Phone. Thiết bị này thuộc sở hữu của 3 chiến binh đầu tiên trong nhóm. Để biến thân, Go Phone cần một vật để tràn vào mới có thể kích hoạt, đó là Chainsaw. Thứ này giống như vi mạch, được coi là nguồn năng lượng trung tâm. Chainsaw có 3 loại, tương tự với 3 màu cơ bản, tương ứng với mỗi thành viên. Go Phone có thể sử dụng để liên lạc. Trong bộ lái mecha, nó còn là thứ kích hoạt cho vô lăng điều khiển. Ngoài ra, thiết bị này còn cho phép các chiến binh có thể giao tiếp được với linh hồn của các mecha. Để triệu hồi chúng, họ sẽ tràn một vật được gọi là Engine Soul vào bên trong Go Phone thay cho các Chainsaw. Khi đó, hình ảnh 3 chiều của các mecha sẽ được xuất hiện và giao tiếp với các chiến binh. Nhưng nó chỉ được tồn tại trong một thời gian ngắn hạn và thường phải được nạp lại để bổ sung năng lượng. Có tổng cộng 13 Engine Soul tương ứng với 13 loại mecha khác nhau và chúng được đánh dấu bằng số. Thiết bị biến thân thứ hai là Transformation Brave Ship Changer. Thiết bị này thuộc sở hữu của 2 chiến binh Green và Black. Việc biến đổi của Ship Changer cũng phụ thuộc vào các Chainsaw. Nó có đầy đủ các chức năng tương tự như Go Phone, chỉ khác về cấu tạo. Thiết bị biến thân thứ ba là Transformation Grip Wing Trigger. Thiết bị này thuộc sở hữu của 2 chiến binh thứ 6 và thứ 7 là Go on Gold và Go on Silver. Việc biến đổi của Wing Trigger cũng phụ thuộc vào Chainsaw và nó cũng có đầy đủ các chức năng tương tự như 2 thiết bị trên. Ngoài ra, Wing Trigger còn được tích hợp thêm chế độ tìm kiếm Search Mode, được sử dụng để xác định mục tiêu ở những vị trí không thể nhìn thấy bằng mắt thường. Thiết bị này cũng có thể kết hợp cùng vũ khí cận chiến là Rocket Dagger để tạo thành vũ khí tấn công tầm xa là Wing Booster. Tiếp theo là series Samurai Sentai Shinkenger, gồm có 3 thiết bị biến thân. Thiết bị biến thân thứ nhất là Transformation Cell Phone Shadow Phone. Thiết bị này thuộc sở hữu của 5 chiến binh đầu tiên trong nhóm. Shadow Phone đã có từ 300 năm trước khi chúng được các võ sĩ samurai sử dụng để bảo vệ thế giới. Các chiến binh sẽ được học về một mẫu tự nguyên tố riêng cho bản thân như kim, mộc, thủy, hỏa, thổ, băng, chữ Hán, và Shadow Phone là thứ dùng để viết ra chúng để kích hoạt sức mạnh cũng như biến đổi. Những mẫu tự này đều mang trong nó một nguồn năng lượng được gọi là Mojikara. Người thi triển phải hiểu được ý nghĩa của chúng, luôn nghĩ về chúng và truyền cho chúng sức mạnh thì mới có thể sử dụng. Ngoài ra, Shadow Phone cũng được sử dụng để liên lạc. Trong thực chiến, chế độ Brush Mode có thể được sử dụng như một vũ khí ngẫu hứng. Nó có thể tạo ra bất cứ thứ gì mà chiến binh cần để chiến đấu. Đa số các chức năng đều được kích hoạt bằng mẫu tự. Trong một số trường hợp sau này, các chiến binh đã sử dụng Origami Disc để triệu tập cho mecha thay cho mẫu tự. Thiết bị biến thân thứ hai là Transformation Cell Phone Sushi Changer. Thiết bị này thuộc sở hữu của riêng chiến binh thứ 6, Shinkangon. Ngoại hình của nó rất giống với một món ăn nổi tiếng của Nhật Bản là sushi nắm Nigirizushi. Để có thể biến đổi, Sushi Changer cần một vật để tràn vào mới có thể kích hoạt, đó là Sushi Disc. Vật này được dùng để lưu trữ nguồn năng lượng Mojikara. Sushi Changer được nghiên cứu và tạo ra bởi chính Shinkangon. Do anh không được đào tạo để trở thành một samurai, nên Shinkangon không thể viết ra những mẫu tự như các thành viên khác. Vì vậy, Sushi Changer chính là một giải pháp bằng cách nhập bản lệnh mẫu tự trên thiết bị qua tin nhắn mà không cần phải viết ra chúng. Và anh đã gọi thứ sức mạnh này là Mojikara điện tử. Chiếc Sushi Disc được tràn ở nắp thiết bị, có thể thay thế bằng một số chiếc disc khác nhằm thực hiện lệnh triệu tập các mecha. Ngoài ra, Sushi Changer còn được sử dụng trong bộ lái mecha để kích hoạt chế độ chuyển hóa. Thiết bị biến thân thứ ba là Hidden Kaisekiki Iromaru. Thiết bị này được sử dụng như một công cụ hỗ trợ power up chỉ cho duy nhất một chiến binh và người sử dụng chủ yếu là Shinken-Red. Ban đầu, Iromaru là một phiên bản không hoàn chỉnh. Sau đó, nó đã được Shinken-Gon tái tạo và hoàn thành bằng cách sử dụng Mojikara của anh ta kết hợp cùng 9 Origami Disc của cả đội để tạo ra một chiếc Super Disc. Nhờ vật này, thiết bị mới được cung cấp sức mạnh tổng hợp. Khi biến đổi, Shinken-Red được trang bị thêm một bộ áo giáp giúp tăng mức độ sức mạnh. Iromaru có thể kết hợp cùng vũ khí Shinkanmaru để tạo thành Super Shinkanmaru. Trong phần phim chính, từng thành viên trong Shinkenger bao gồm cả Shinken-Red nữ đều có thể trở thành Super Shinkenger nhờ vào Iromaru, nhưng ngoại trừ Shinken-Gon bởi vì vũ khí Shakanamaru của anh ta không thể kết hợp cùng thiết bị. Ngoài ra, chỉ khi ở trạng thái kết hợp Super Shinkanmaru, Iromaru mới có thể lắp đặt các Origami Disc khác để tạo ra các đòn tấn công đặc biệt. Sau này, lần lượt các chiếc Super Disc được tạo ra mang chức năng tổng hợp. Iromaru đã được sử dụng chủ yếu dành cho việc triệu tập các mecha và kết hợp chúng thay cho Shadow Phone. Tiếp theo là series Tensou Sentai Go-Seiger, gồm có 2 thiết bị biến thân. Thiết bị biến thân thứ nhất là Go-Sei Power Invocation Device Tensouder. Thiết bị này thuộc sở hữu của 5 chiến binh đầu tiên trong nhóm. Tensouder chỉ có thể được sử dụng bởi các hộ tinh thiên sứ, những người có siêu năng lực mà người thường không thể có. Để có thể biến đổi, Tensouder cần một vật để tràn vào mới có thể kích hoạt, đó là Go-Sei Card. Chiếc thẻ bài này cho phép các chiến binh thực hiện các sức mạnh phép thuật. Nó được sử dụng thường xuyên cho các mục đích khác nhau. Có rất nhiều các loại Go-Sei Card, mỗi thẻ đều giữ một thứ sức mạnh riêng biệt. Thiết bị này cũng được sử dụng để liên lạc. Trong bộ lái mecha, nó còn được sử dụng để kích hoạt chức năng điều khiển. Ngoài ra, Tensouder còn có thể triệu hồi ra vũ khí biến đổi Tensword. Vũ khí này sẽ kích hoạt chế độ Power Up dành cho 5 chiến binh đầu tiên.
Trong một số trường hợp đặc biệt, Tensword có thể kết hợp cùng thiết bị Tensolder để tạo thành Super Tensword. Thiết bị biến thân thứ hai là Night Power Invocation Device Leon Cellular. Thiết bị này thuộc sở hữu của riêng chiến binh thứ 6, Gosei 9. Cũng giống như Tensolder, Leon Cellular được sử dụng và khai thác sức mạnh từ Gosei Card. Thiết bị này được tích hợp thêm một bàn phím số để chiến binh có thể thực hiện nhiều kỹ thuật khác nhau. Leon Cellular giúp cho Gosei 9 có thể chuyển đổi thành dạng mecha là Russian Header. Leon Cellular cũng có thể kết hợp cùng vũ khí Leon Laser và hai chiếc Night Power Gosei Card để tạo thành Dynamic Leon Laser. Ngoài ra, Leon Cellular cũng được tích hợp thêm chức năng truy tìm hoạt động của những tên quái vật. Tiếp theo là series Kaizoku Sentai Gokaiger, gồm có hai thiết bị biến thân. Thiết bị biến thân thứ nhất là Transformation Cellphone Mobless. Thiết bị này thuộc sở hữu của 5 chiến binh đầu tiên trong nhóm. Để có thể biến đổi, Mobless cần một vật để tràn vào mới có thể kích hoạt, đó là Ranger Key. Chúng được coi là những vật phẩm đặc biệt chỉ xuất hiện sau sự kiện đại chiến huyền thoại của 34 chiến đội Sentai. Họ đã phải hy sinh sức mạnh của mình để bảo vệ trái đất. Sau đó, nguồn sức mạnh ấy đã được chuyển thành dạng Ranger Key và được phân tán khắp vũ trụ, cho đến khi các chiến binh Gokaiger đã thu thập lại và sử dụng chúng. Có rất nhiều các Ranger Key khác nhau mang chức năng và sức mạnh riêng biệt. Ranger Key thường được các chiến binh đặt ở hộp khóa thắt lưng. Nó được coi là một thiết bị phụ trợ không thể thiếu trong các trận chiến. Ranger Key cũng có thể kết hợp cùng rất nhiều các thiết bị phụ trợ khác để có thể tạo thành các đòn tấn công đặc biệt. Còn ở trong buồng lái mecha, Ranger Key cũng đóng một vai trò khá quan trọng. Đó là việc sử dụng nó để kích hoạt các chức năng như hợp thể hay chuyển hóa các mecha. Nhờ vào chức năng chuyển đổi đặc biệt từ thiết bị này cùng những chiếc Ranger Key mà các chiến binh Gokaiger đều có thể biến thân thành bất kỳ các chiến binh tiền nhiệm và được sở hữu sức mạnh của họ. Mobless cũng có thể sử dụng để liên lạc hoặc triệu tập cho mecha. Ngoài ra, Mobless còn có một phiên bản màu vàng do tên nhân vật phản diện Bascota Jolokia sở hữu. Ở mặt nắp thiết bị này mang biểu tượng cá nhân của hắn thay vì biểu tượng Gokaiger, và ổ khóa bên trong bảng điều khiển đã bị đóng kín. Chính vì vậy, Mobless mà hắn ta sở hữu không hề có chức năng biến đổi. Thiết bị biến thân thứ hai là Transformation Cellphone Gokai Cellular. Thiết bị này thuộc sở hữu của riêng chiến binh thứ 6, Gokai Silver. Gokai Cellular được tạo ra bởi linh hồn của 3 chiến binh đã mất từ lâu, đó là Dragon Ranger, Time Fight và Abara Killer. Họ đã đưa thiết bị này cho chiến binh thứ 6 của Gokaiger và trao quyền năng của họ cho anh ta qua một chiều không gian khác. Cũng giống như Mobless, thiết bị này được sử dụng và khai thác sức mạnh từ Ranger Key. Trong phần phim chính, Gokai Cellular chỉ có thể biến thân thành 15 chiến binh đặc biệt tiền nhiệm. Thiết bị này không có nút ấn hỗ trợ cho các sự biến đổi của chiến binh khác. Gokai Cellular có thể sử dụng để liên lạc và triệu tập cho mecha thông qua các tổ phím khác nhau. Thiết bị này còn có thể kích hoạt chế độ Power Up cho chiến binh. Họ sẽ được trang bị một bộ giáp mang sức mạnh tổng hợp bằng cách sử dụng sự kết hợp từ 15 chiếc Ranger Key để tạo thành một chiếc Golden Echo Key. Tiếp theo là series Tokume Sentai Go Buster, gồm có hai thiết bị biến thân. Thiết bị biến thân thứ nhất là Morphine Brace. Thiết bị này thuộc sở hữu của 3 chiến binh đầu tiên trong nhóm. Morphine Brace được tạo ra bởi một trung tâm quản lý năng lượng. Thiết bị này sẽ hỗ trợ cho các chiến binh để họ có thể bảo vệ nguồn năng lượng Enertron khỏi các thế lực xấu. Morphine Brace không có bảng điều khiển, nó chỉ được trang bị những nút ấn riêng biệt và một màn hình hiển thị mặt số có trục quay để kích hoạt các chức năng khác nhau. Morphine Brace được tích hợp 5 chế độ. Chế độ thứ nhất là Henshin Mode dùng để biến thân. Chế độ thứ hai là Cold Mode dùng để liên lạc. Chế độ thứ ba là Less Driving Mode dùng để kích hoạt chức năng điều khiển trong buồng lái mecha. Chế độ thứ tư là Analyze Mode dùng để phân tích các đối tượng nhất định. Chế độ thứ 5 là Robo Mode dùng để triệu tập cho mecha CBO-1S. Chỉ có duy nhất Red Buster mới có thể sử dụng chế độ này. Trong buồng lái mecha, nó còn được sử dụng để kích hoạt các đòn tấn công đặc biệt. Và còn có một số các chức năng phụ khác như sử dụng để làm máy bắn móc, hoặc nó có thể xác định tọa độ của các Megazord phản diện và thời gian của chúng xuất hiện thông qua một chiếc đồng hồ điện tử đếm ngược. Ngoài ra, Morphine Brace còn được kết hợp cùng thiết bị GB Custom Visor để kích hoạt chế độ Power Up cho chiến binh. Thiết bị biến thân thứ hai là Morphine Blaster. Thiết bị này thuộc sở hữu của hai chiến binh thứ tư và thứ 5 là Gold Beetle và Silver Stark. Morphine Blaster cũng được tạo ra bởi trung tâm quản lý năng lượng. Nó được tích hợp một bảng điều khiển có các chữ số và các biểu tượng đặc biệt nhằm hỗ trợ các mã lệnh khác nhau. Morphine Blaster cũng có một số các chức năng tương tự như Morphine Brace. Ngoài ra, trong thực chiến, chế độ Gun Mode có thể sử dụng để làm vũ khí tấn công tầm xa. Tiếp theo là series Yuden Sentai Kyryuger, gồm có 4 thiết bị biến thân. Thiết bị biến thân thứ nhất là Gun Gab Revolver. Thiết bị này được sử dụng theo dạng vũ khí biến đổi. Gab Revolver được tạo ra bởi Dr. Yoshide, ông là Kiryu Violet tiền nhiệm. Mục đích ông tạo ra thiết bị này là dành cho các chiến binh Kyryuger kế nhiệm để họ sử dụng bảo vệ trái đất. Gab Revolver chỉ được chuyển hóa sang chế độ biến đổi khi người sở hữu nó phải có một lòng can đảm tuyệt đối và được các Yuden Ryu lựa chọn làm người đồng hành. Để có thể biến đổi, Gab Revolver cần một vật để tràn vào mới có thể kích hoạt, đó là Yuden Chi. Vật này có hình dạng như một viên pin điện. Mỗi Yuden Chi mang một linh hồn của các Yuden Ryu. Nó có rất nhiều phiên bản, từ những tập phim chính cho đến những tập phim đặc biệt, và chúng còn được đánh số thứ tự cùng các màu sắc khác nhau. Yuden Chi thường được các chiến binh đặt ở hộp khóa thắt lưng. Nó được coi là một thiết bị phụ trợ không thể thiếu trong các trận chiến.
Nếu không có Uden Chi kích hoạt, các Uden Ryu cũng không thể nào khởi động được chế độ chiến đấu. Khi mỗi cuộc tấn công dài hạn diễn ra, Uden Chi luôn phải sạc đầy năng lượng để sử dụng cho những lần tấn công tiếp theo. Trong một số trường hợp đặc biệt, Uden Chi có thể sử dụng để biến thân mà không cần dùng tới Gabri Volver bởi hai chiến binh tiền nhiệm là Kirill Gray và Kirill Cyan. Ngoài ra, Gabri Volver còn có thể kết hợp cùng vũ khí cận chiến là Uden Sword Gabri Caliber để có thể tạo thành vũ khí súng máy là Gaburu Cannon. Hoặc nó có thể kết hợp cùng vũ khí súng máy Gabutira de Carnivore để tạo thành Gaburi Carnivore. Trong bộ lái mecha, Gabri Volver còn được sử dụng để làm thiết bị điều khiển. Thiết bị biến thân thứ hai là Gaburi Changer. Thiết bị này thuộc sở hữu của riêng chiến binh thứ 6, Kirill Gorn. Gaburi Changer được tạo ra từ một mảnh tinh túy của Thorin. Thứ này gần như đã tiêu diệt ông ta trong quá trình chế tạo. Ngoài chức năng biến đổi, Gaburi Changer cũng được sử dụng để làm vũ khí tấn công tầm xa. Thiết bị này cũng được sử dụng và khai thác sức mạnh đến từ Uden Chi. Thiết bị biến thân thứ ba là Transformation Gun Gabutira de Carnivore. Thiết bị này được sử dụng như một công cụ hỗ trợ Power Up thuộc sở hữu của riêng chiến binh Kirill Red. Đây là hình thức thu nhỏ của Gabutira, do vậy nó có thể chuyển hóa giữa hai dạng là dạng vũ khí biến đổi, hoặc dạng sống của nó được gọi là Mini Tira. Thiết bị biến thân thứ tư là Gun Giga Gabri Volver. Thiết bị này thuộc sở hữu của riêng chiến binh thứ 10, Kirill Silver. Giga Gabri Volver được phát minh và tạo ra bởi Yayoi Uchet, cô là chiến binh Kirill Violet kế nhiệm. Thiết bị này có đầy đủ các chức năng tương tự như Gabri Volver thông thường, chỉ khác về màu sắc. Vậy là trên đây, mình đã tổng hợp xong toàn bộ các thiết bị biến thân tính từ series Go Wonder cho đến Kyryuger. Nếu các bạn thấy video này hữu ích thì đừng quên nhấn đăng ký kênh và nhấn vào nút chuông để không bỏ lỡ những video tiếp theo của mình. Chào và hẹn gặp lại các bạn.